Xin chào tất cả anh em đã đến với kênh Shippo Hải Nguyễn. Hôm nay là thứ sáu 14 tháng 7. Xin chúc cho anh em và gia đình có một buổi tối vui vẻ. Đây gần cuối tuần nữa. Thì hôm nay em lên một ít hàng mua thuốc cho anh em. Các giao dịch của bên em vẫn là một chuyển khoản đủ free ship, 2 code cộng em 100k giá trị với 1 triệu, cộng 200k giá trị trên 1 triệu giùm em và phí code anh em tự chịu. 3 là anh em ở Sài Gòn thì tới trực tiếp tại Bình Tân. Địa chỉ của em có trên Google, anh em chỉ cần gõ Shippo Hải Nguyễn là số điện thoại và có định vị tới nhà em. Rồi, em xin giới thiệu tới anh em luôn. Đầu tiên em lên cho anh em một con HB, tình trạng là chưa qua sử dụng. Em lem này theo zip luôn, anh em hình sói, sản xuất 2018. Những cái lô này là hôm trước em cũng có nói qua sơ qua là nó về nó hơi lỗi vận chuyển nên nó có hơi xước xác xíu, nhưng mà thực chất ra là nó chưa có sử dụng. Tháo ra cái tâm thực chất là những con này nó chưa sử dụng. Mà sao nó hơi cấn nè anh em, xíu à, và nó có hơi sức tơ, nó dồn 3-4 con vô này, nhưng mà nó không có bọc quá, nó cạ, nó cày. Sản xuất 2018. Muốn hay em đã canh chỉnh âm cho anh em rồi. Tình trạng là chưa có sử dụng anh em. Dành cho anh em thích mồi thuốc, dùng hàng mới mồi thuốc ruột chục 5 tháng luôn nè. Con này thì được cái ruột chục 5 tháng nhưng mà mặt sau nó hơi cứng nè anh em thấy không, rất là nhẹ. Tình trạng là new chưa sử dụng. Số mà 14 tháng 4 của 14 tháng 7 17, mã số 1 370k, ruột chục 5 tháng, âm hay ha, chưa qua sử dụng. Mã số 2, mã thứ hai là một con Midnight của Black Eye chứ, con này Sapphire, màu nó nhạt hơn, Sapphire đen, sản xuất 2018. Đây là dạng thư và cái emblem này em dán thêm ha, nhìn cho nó emblem quân đội pháo phòng không của Hoa Kỳ, sản xuất 2018 luôn. Con này anh em không thích về có thể tháo em lên trên ra, ruột chục 5 tháng luôn. Chưa qua sử dụng luôn anh em.
số 2 bằng giá luôn, em thích chơi nào chơi. 7 mã số 2 370 luôn. Rồi mã số 3 em làm nè, em lên quân đội em dán thêm luôn cho anh em. 218 luôn. HB có, Sapphire có, phải xước có, anh em thích cái nào thì chơi cái đó. Con này hay. Con này con kia cũng âm hay, con HB cũng âm hay. Con này thì ruột là 1 tháng, ruột trùng năm. Sẽ đẹp. Ba 70 luôn. Số 3 370 luôn. Con tripod, con này sản xuất 206. Con này cũng hầu như là chưa sử dụng luôn. Ruột trùng năm. Con này xuất thị trường Nhật. Con này đẹp hơn, để số thấp. Còn này thì mắc hơn mấy con kia. 14 tháng 7 mã số 4 420k. Rồi qua là mã. Rồi, em lên một con chrome phai xước emblem lục quân Hoa Kỳ, xin theo phần thân dưới. Nói vậy thì em mô tả tiếp. Sản xuất năm 88. Nắp có cấn nhẹ ha, có mấy điểm cấn nhẹ. Ruột mờ giai đoạn lưỡi gà chưa có bát cạnh ha anh em, chuyển giai đoạn 8889 ha. Và em chia sẻ về con này chút xíu. Con này thì em lấy cái nắp của con 88 khác em gắn qua.
bởi vì về cái thân dưới á, nó là cái emblem zin, nên em muốn giữ cái emblem quân đội zin lại. Thì anh em nào cảm nhận thích chơi được thì mình chơi. Con này cũng chính xác là cái nắp của thằng này em gắn qua thằng này rồi. Anh em nắm vấn đề chưa? Bởi vì cái emblem này là nó zin theo cái thân dưới, thân dưới thì nó nhìn nó đẹp hơn thằng ở trên. Trên nắp nó hơi cấn xíu nhưng mà được cái chủ đề quân đội zin và sản xuất năm 88. Âm cũng hay. Bánh bé hơi gào khỏe. Con này chủ đề quân đội ha, nhưng mà nắp của con 88 khác. Rồi anh em nắm nha, cũng là một con zip 88 khác em gắn qua thôi. Mã số 5 650. Còn mà nó có cái nắp nó có cái nắp luôn đó thì nó sẽ cao giá hơn. Một con cũng chrome phai xước luôn, sản xuất năm 95, cũng có cấn dăm đó, có dăm nhẹ ha. Đề Zippo ruột trùng 5. Tháng 7 mã số 6 550. Rồi em lên một con 92. Thường anh em thấy nó hơi ấy, nó là lỗi mọc hạt do hãng anh em. Con này nó có cái hơi dấu té xíu. Móc khóa này zin, cốt lề nó làm dạng móc khóa. Con này nó có một điểm té đó thôi ha, nó té nhẹ vuông, hơi vuông góc nhẹ xíu. Chủ đề Zippo full nắp. Tổng thể cũng khá đẹp, lớp chrome cũng khá đẹp. Ở dưới cái tay khó mở. Con này anh em về kiếm cái móc khóa, móc vô trong đĩa quần luôn khỏi sợ mất. Ruột 92 trùng rõ vạch ha. Dòng mà nó có móc khóa zin theo zip luôn nha anh em. Rồi lớp rơm rồi nó cũng còn đẹp. Số 7 600
120. Rồi em ra một con cái máy tự nhiên giúp được đây, một con lòi xéo 91 có cấn nhẹ. Và con này là brush xả anti wear nha anh em. Con này là trước nó là anti wear brush, xả lớp anti wear ra ha, đánh bay lớp anti wear chứ không phải là xả gì hết, đánh cho nó bay cái lớp anti wear. Và cái con này chủ đề của nó là cái mọc từ 32 cho tới 57. Đây mọc tiếp bô, mọc chỉ đứng như vậy nè, từ 32 cho tới 57. Một chủ đề cũng hay. Con này thì nó có hơi cấn xíu, cấn dăm thôi chứ không có cấn mớp gì nè. Và con này không phải xả rơm nha anh em, đánh bay cái lớp anti wear brush á, đồng giả cổ á. Cũng ok, đánh bén, chưa sửa chữa gì luôn. Con này lục mờ, con này rụt mờ giai đoạn. Mã số 8 750 14 tháng 7. Mã số 8 750. Rồi em lên một con chu niên, một con chu niên 3290. Dạ, anh em nghe con em mô tả con này nha. Con này cũng có hơi cấn nhẹ xíu. Lề lối đẹp, nó có hơi cá nhẹ xíu à. Con này âm hay lắm. Rồi, màu xanh luôn. Hết luôn rồi. Bánh bán ha. Con này nó đi ruột vàng cũng mờ luôn, mờ giai đoạn luôn. Và con này là một con này là một con xả sơn, chu niên xả sơn nha anh em. Chu niên nó cũng có những cái con sơn tĩnh điện ha, em thì gặp nhiều lắm. Bao chuẩn chu niên cho anh em luôn. Chu niên xả sơn, cái này em thu lại của khách thôi. Và cái chủ đề này á, chủ đề quốc quy Hoa Kỳ này á, là được bắn laser tại Việt Nam. Chủ đề này bắn laser tại Việt Nam nè. Chu niên bán rẻ cho anh em chơi. Làm cũng hay. Con này xả sơn chứ không phải là hàng xả hay là hàng lên gì đâu nha anh em. Em bao cho anh em là một con chu niên, chuẩn chu niên. Chỉ có chủ đề này là được bắn laser tại Việt Nam nè. Chỉ cho anh em biết sao bắn laser luôn. Một tiếng cái kia không mấy là chụp cái dùng cái điện thoại á, chụp lại rồi zoom lên
trong đây không thấy được đâu. Không thấy nổi. Thì thường anh em sẽ để ý nó sẽ được bắn laser thì nó sẽ có những cái đường sọc, tại vì máy nó chạy ngang cái tia laser, nó chạy ngang vậy nè. Nhìn vô á, cái khắc chỉ cho khắc ăn mòn và bắn laser thì khi nào anh em cái gì lấy cái điện thoại mình á, chụp xong rồi zoom lên xem cái chủ đề để biết khắc ăn mòn thì khắc laser. Bắn laser nó sẽ có những cái đường sọc, còn khắc ăn mòn thì nó sẽ ăn mòn luôn, nó không có bị sọc. Chỉ cho anh em đơn giản là biết bắn laser hay là khắc ăn mòn ha. Ngày 4 tháng 7 em bán chu niên, hiện tại chu niên bây giờ cũng tầm triệu 2 rồi, triệu 2 triệu 3, 14 tháng 7, mã số 9, 1 triệu 1. Lưu ý nha, chủ đề là bắn laser tại Việt Nam ha. Còn cái này là chu niên xã Sơn Tĩnh Điện. Rồi anh em chơi thì chơi, nhưng mà nó cũng là vỏ đồng, cũng là đúng chu niên. Có nhiều con nó về, có nhiều con hãng nó sản xuất ra là dòng Sơn Tĩnh Điện. Rồi em lên mã này. Phật Di Lặc. Trên cái chủ đề này thì em làm bởi vì chủ cũ á, nó phá cái lớp cái bề mặt đó, nó hơi xước xác nè, nên thấy bề mặt đó nghe không. Rồi lúc trước hồi nãy em post cái video trên video ăn ngắn lên đó, có cái hình lúc trước nó chưa có làm á, có cái nguyên clip nó chưa có làm. Thì cái vỏ này nó rất là đẹp, hầu như là chưa sử dụng luôn á, mà nghe nó phá kiểu đó. Ruột cũng đẹp nữa, ruột rất đẹp luôn, rồi vỏ cũng rất đẹp luôn nè, nhìn anh em nhìn bên trong nè ha. Con này như là một con mới vậy á, đã phá gì á, mà mọc silver black nữa. Chủ đề này giống như là ông Di Lặc cũng ngồi trên núi, phía sau toàn là núi. Chủ đề này thì em làm, tôi thấy cái vỏ đẹp quá, cái vỏ nó còn rất là đẹp nè, hầu như chưa sử dụng luôn. Ruột cũng vậy, em cứu lại cái vỏ, cứu lại con zip một silver black ha, hầu như là không có cấn luôn á, không một dấu cấn luôn, mà nó phá kiểu vậy á. Em phá lại cho nó được mắt chút xíu ha. Giữ là con zip mọc đẹp, mà mọc silver black, mà mọc này có giá hơn những cái mọc bình thường, không cấn mớp luôn. Âm này em canh chỉnh rồi. Con này là bao có một con luôn nha, không con thứ hai đâu. Tắt máy mà, quay YouTube tắt máy.
14 tháng 7, mã số 10 800. Con này mất ngày công của em. Lấy gì vậy? Lấy đi. Làm xong đi. Rồi ok, đợi xíu. Có cái cây bữa nhắn anh đó. Rồi đợi xíu. Xin lỗi chú, xin lỗi. Đậu xe lên trước cũng được kìa. Đậu xe trước khóa cổ lại. Đây là một con Vinh Tạc 3791. Ở đây được rồi, đây cũng rộng rồi. Có cái đít vô được rồi. Con này thì nó là chưa qua sử dụng nhưng mà nó có xước lỗi bảo quản. Xước 591 ha anh em. Xước cho lỗi bảo quản. Anh em nhìn bên trong hả? Xe để ở nhà đúng không? Xíu lên xíu xíu mà. Thì em bán như dạng lai niêu cho một con Vinh Tạc ha. Con này thì thuộc M giai đoạn, chuẩn giai đoạn. Chủ đề này zin hãng nha nè, chủ đề về xe đua xưa. Chủ đề này zin hãng ha. Xe F1. Anh chuông luôn. Mã số 11 14 tháng 7, mã số 11 900k. Lên một con new bút nhựa. Một con HB khắc ăn mòn đổ sơn quốc quy ba của Hoa Kỳ. Một dòng chủ đề mà cũng khá nhiều anh em sưu tầm về cái chủ đề liên quan tới quân đội. Đây là biểu tượng một cái quốc huy của Hoa Kỳ, một cái biểu tượng của đất nước hùng mạnh nhất thế giới. Tình trạng là new. Có hơi xước nhẹ thành với buồng đốt xíu. Sản xuất năm 91. Ruột trùng 5 rõ bạch luôn. KF. Con này ruột trùng 5 rõ bạch luôn nha nè. Tình trạng là new, bút nhựa. Số 12 1.3 triệu. Rồi lấy con này làm nền. Ở đâu qua vậy? Ở thành phố mà tôi tưởng là đâu, tôi nhắn tin cho anh thấy anh trả lời, tôi tưởng là đâu tôi làm lấy con gì? anh sợ chứ. Lấy cái gì? Hả? Anh lấy gì? Mà. Tôi sợ ai? Anh làm công an, tôi có làm gì anh đâu mà tôi phải sợ anh. Đúng không? Nè. Đấy rồi, bán rồi.
anh chị? Bán Tân Phú luôn á, bán trong Tân Phú luôn á. Ôi giờ hỏi tôi tính là kêu để tôi qua tôi lấy, tôi chưa nhắn tin trả lời rồi. Đây là một con Amor đời đầu, sản xuất 2004. Nó được đính đá zin zin theo zip luôn. Và con này có anh em có chơi dòng Amor và cái dòng này thì sẽ biết nó được đính số từ 1 cho tới 9. Cái ốp này là được tráng men nha anh em, và được đính đá zin hãng. Một dòng zip này nó có giá trị sưu tầm cũng khá là cao. Và con này trên một con Amor 04 không tử. Nó là Amor thì xuất hiện đầu tiên là năm 2002. Thì con này nó cũng thuộc là dòng Amor đời đầu. Và bản của nó là chỉ có 500 bản thôi. Con này thì về lúc em về là nó chỉ có cái vỏ thôi. Nhưng mà mặt sau thì nó có hơi xước. Vỏ thì nó đã qua sử dụng nhưng còn rất là đẹp. Hầu như là góc cạnh em không thấy cấn mớp gì. Và một ngược ha. Tất cả này là đá, thì đá là đá zin luôn. Và được mặt trước được tráng men. Về em lấy nó về không có ruột, anh em lấy cái ruột 04 niêu luôn. Và em thấy cái vỏ nó khá là đẹp. Gắn vô cho anh em đó, tình trạng như vậy anh em cảm thấy mà ok chơi thì mình thích thì mình chơi thôi. Ở bên trong anh em thấy nó rất là đẹp. Và bên ngoài nó cũng không có gọi là cấn mớp gì, chỉ có xước, nó hơi xước mặt sau. Bản này là bản 500 cái thôi nha anh em, chỉ sản xuất ra 500 cái thôi. Và con này là số thứ tự của nó là 265. Con này cũng khá đáng chơi á, rất là đẹp. Để chút xíu đi kiếm con khác, nhầm gì đâu. Tàu chiến đúng không? Không quan trọng. Xong gì đi rồi. Rồi ok, đợi em xíu đi. Đây, giải pháp cho anh em là muốn chơi hàng niêu. Đây một con Amor nữa. Đi với tôi, đi trốn vợ đi chứ không phải giỡn với nó. Đây là một con Amor luôn. Và đá này đá zin luôn. Con này thì sản xuất 2016. Tình trạng là new. Con này là new nha anh em. Còn những cái con Amor này xuống thị trường châu Âu này nó cũng khá là cao giá bên thị trường châu Âu bên Dubai. Ruột 216 trùng 5. Đây anh em thích chơi hàng niêu bây giờ thì nói chung thì nó cũng sản xuất mấy năm rồi. Hàng Amor về số cao hơn ha, thì em cũng bán giá bằng giá với con kia để anh em cho anh em so cái về cái giá trị của những cái con zip nó ngang tầm nhau. Nó cũng ngang cũng như dòng Amor với Amor, mà con kia thì cái vỏ của nó là như vậy đó. Cái vỏ nó là không cấn mớp, nhưng mà cái vỏ đó là có xước, có qua sử dụng á, nhưng mà sử dụng ít thôi. Còn con này là new nè. 10. Ủa con này nãy nhiêu ta? 1.300.000. 14 tháng 7 mã 13 1.300.000. Con này 1.300.000 ha anh em. Và con này cũng là 1.300.000. Anh em thích nêu thì con kia cái ruột nó cũng là nêu về, không có cái vỏ nó không có ruột. 1.300.000 luôn. Đây hai con Amor, một con đời số thấp, một con Amor đời số thấp và một con Amor đời số cao. Rồi anh em có sự chọn lựa đó tại kênh của em luôn chứ khỏi đi đâu xa. Rồi em xin kết thúc video tại đây để tiếp khách cái. Xin cảm ơn tất cả anh em đã xem hết video của em. Những anh em mới xem kênh chưa đăng ký cho em xin một lượt đăng ký. Xin cảm ơn tất cả anh em rất là nhiều luôn quan tâm đồng hành theo dõi kênh của em và ủng hộ em. Xin hẹn anh em ở những video sau. Giờ công chiếu của em là 19h30 hàng ngày.
chào và hẹn gặp lại tất cả anh em.